mỗi năm thì Việt Nam báo cáo khoảng 500.000 ca phá thai. Con số này thì chưa phản ánh được cái thực tế ở nước ta, bởi vì là còn rất nhiều cái ca phá thai được cung cấp ở khu vực kinh tế tư nhân. Như vậy là cái con số thì có thể nó cao hơn nhiều, có thể cao gấp đôi hoặc hơn gấp đôi con số được báo cáo. Và khi người ta nói đến cái con số này thì người ta có cái xu hướng là cảm thấy là có cái gì đó không ổn về tình hình phá thai ở Việt Nam. Có người nói rằng là phá thai Việt Nam thì đứng thứ 5 trên thế giới và đứng cao nhất ở khu vực châu Á. Thế thì chúng ta nên có cái phản ứng như thế nào khi mà nghe cái con số như thế này? Chúng ta thấy rằng là ở các nước trong khu vực châu Á này thì rất là nhiều nước cái luật phá thai thì chưa được phép, hay là không được pháp ủng hộ, và người phụ nữ thì vẫn có nhu cầu phá thai, bởi vì rằng là kể cả người ta sử dụng biện pháp tránh thai rất là tuyệt vời đi nữa thì vẫn có cái tỷ lệ phá thai ngoài ý muốn, và vì vậy luôn luôn có cái nhu cầu phá thai. Và khi người ta có nhu cầu và luật pháp cho phép thì người ta buộc phải tìm kiếm cái dịch vụ phá thai này ở khu vực không an toàn, và vì vậy nên là cái tỷ lệ mà tai biến, tỷ lệ chết mẹ rất là cao. Trong khi đó thì phụ nữ Việt Nam được tiếp cận với lại dịch vụ an toàn khá là dễ dàng, và cái tỷ lệ chết mẹ ở Việt Nam gây ra do là thai không an toàn rất là thấp so với các nước ở trong khu vực. Như vậy nên là khi mà nghe cái con số này thì chúng ta phần nào đó phải cảm thấy rằng là tự hào, bởi vì là cái tình trạng phá thai Việt Nam là hợp pháp, là phần nào đó đã thu thập được cái số liệu từ dịch vụ. Thế nhưng mà còn một điều mà chúng ta cũng cần phải băn khoăn nữa là tại sao cái nhu cầu phá thai của Việt Nam ta, và đặc biệt là của vị thành niên cao như thế, và cái phản ứng của chúng ta nên là tìm cách làm thế nào đó để mà giảm được cái nhu cầu phá thai này, đặc biệt là cho vị thành niên, chứ không phải là đưa ra một cái luật để cấm phá thai, bởi vì nếu như chúng ta cấm phá thai, dù là cấm kiểu gì, cấm tuổi thai lớn hay là cấm như thế nào đó, thì người có nhu cầu vẫn đi tìm những cái dịch vụ phá thai, và không may cho họ thì họ lại tìm phải những dịch vụ phá thai an toàn, thì là dẫn đến cái tình trạng là tai biến, tỷ lệ chết do phá thai và gây ra nó sẽ cao lên, đúng không ạ? Thế thì thái độ của chúng ta là như thế nào? Tôi thì muốn đưa cho các bạn trẻ một cái chiến lược 4 bước. Bước thứ nhất là nếu như các bạn chưa sẵn sàng thì chưa nên có quan hệ tình dục. Bước thứ hai là nếu như các bạn đã có quan hệ tình dục rồi thì các bạn nên sử dụng một biện pháp tránh thai hiện đại và có cái hiệu quả cao. Bước thứ ba là nếu như các bạn có quan hệ tình dục nhưng mà chưa kịp chuẩn bị, hoặc là có một lần nào đó các bạn hứng khởi lên và có cái quan hệ tình dục chưa chuẩn bị, thì các bạn nên sử dụng biện pháp tránh thai khẩn cấp, càng sớm càng tốt. WHO thì khuyến cáo là thuốc tránh thai khẩn cấp thì có thể sử dụng 5 ngày sau khi một cái quan hệ tình dục không an toàn. Tuy vậy thì cái phương pháp này được sử dụng càng sớm thì lại càng có hiệu quả hơn. Cái bước thứ tư trong cái chiến lược này là nếu như chúng ta chẳng may có thai thì các bạn tốt nhất là